Xin chào, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách thắt nơ sao cho thật đẹp. Hai cái miếng này nó sẽ gần bằng nhau, một miếng dài hơn một chút xíu. Sau đó sợi dài các bạn sẽ đặt lên trên, cột lại. Sau đó sợi ở phía dưới các bạn gấp lại một chút xíu như vậy bằng cái tay của cái nơ, rồi đưa qua phía bên kia. Sau đó cái sợi còn lại các bạn sẽ đặt lên trên cái sợi ở dưới và luồn nó qua một cái tay nơ như vậy. Sau đó các bạn sửa lại. Các bạn sẽ điều chỉnh sao cho hình dáng của cái nơ thật là cân đối để chúng ta có một cái nơ hài hòa như vậy. Các bạn thấy không? Hai cái cánh nơ này nó khoảng gần bằng nhau và hai cái tay nơ này cũng ngang bằng nhau và tất cả đều nằm trên một mặt phẳng. Vì vậy lúc này chiếc nơ rất là đẹp mắt. Chúc cho các bạn thành công. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu các bạn thích video của mình, đừng quên like và subscribe kênh YouTube của mình nhé. Mình sẽ chia sẻ với các bạn rất nhiều kinh nghiệm thú vị trong cuộc sống. Xin cảm ơn các bạn.